Trò chơi Long Live Valley sử dụng kiểu chơi ghép đồ vật để dẫn dắt bạn vào một hành trình hồi phục và bảo vệ rừng, cùng với nhân vật chính. Bảo vệ môi trường là một phong trào rất phổ biến hiện nay. Nó tồn tại dưới nhiều hình thức khác nhau và có nhiều cách làm khác nhau. Việc sử dụng game để làm công cụ tuyên truyền cho việc bảo vệ môi trường cũng không mới. Tuy nhiên, một tựa game được phát triển nghiêm túc với yếu tố bảo vệ môi trường, lồng ghép khéo léo lại là một điều thú vị. Long Live Valley là một game được làm theo định hướng như vậy. Ban đầu tôi tiếp cận Long Live Valley chỉ liên quan đến việc đây là một game mới ra mắt. Từ tên gọi thì có thể lờ mờ đoán nó sẽ liên quan đến thiên nhiên, hoặc một game kiểu nông trại có yếu tố ghép đồ vật. Nhưng khi vào chơi thử, thì tôi thực sự ấn tượng với yếu tố bảo vệ môi trường của game này, cụ thể là tuyên truyền bảo vệ rừng. Và càng chơi tôi lại càng muốn khám phá mở sạch map chơi của game. Cốt truyện của game giới thiệu về hành trình của một cô gái tên As. Cô trở về Long Live Valley, thung lũng Long Live, sau nhiều năm học tập và làm việc ở thành phố. Cô gái bất ngờ, lẫn đau xót khi thấy môi trường tự nhiên nơi đây đã thay đổi rất nhiều so với ký ức của mình, đúng hơn là nó bị tàn phá nhiều. Cô gặp một anh chàng kiểm lâm của địa phương là Jim. Khi cô gái xưng tên, thì anh chàng tỏ ra hoảng hốt khi biết cô là một tiến sĩ về môi trường. Từ đây, As bắt đầu công cuộc hồi phục lại thung lũng tuổi thơ của mình với những kiến thức và kỹ năng hiện có. Không chỉ phần nội dung cốt truyện, Long Live Valley còn thông báo rằng nhà sản xuất đã liên kết với một tổ chức trồng rừng ở ngoài đời. Chỉ cần bạn chơi game và tích đủ token cây xanh, thì sẽ tương đương với một cái cây thật sẽ được trồng. Bạn sẽ đạt được nhiều token hơn nếu mua bằng đồng vàng nạp tiền, nhưng ngay cả khi không nạp tiền bạn vẫn đạt được token một cách chậm rãi qua quá trình chơi của mình. Trở lại với nội dung Long Live Valley, thực sự tôi đang tìm một tựa game dạng ghép item, sau một thời gian chơi nhiều loại khác để thay đổi không khí. Và đây chính là một tựa game cổ điển khi bạn có bàn chơi ghép xuyên suốt, và chỉ việc ghép hai món cùng loại để đổi lấy món có level cao hơn. Hệ thống cung cấp cho bạn gần chục tuyến ghép khác nhau từ dụng cụ làm vườn cho đến cây, phân bón, mật ong. Tương ứng với thành quả ghép chúng ta sẽ có hệ thống nhiệm vụ. Nó tương tự như các yêu cầu trong game nông trại. Long Live Valley sẽ đưa ra các item cần nộp và bạn phải ghép ra chúng để trả thành quả. Phần thưởng là những chiếc lá xanh. Cầu nối giữa phần chơi ghép item và cốt truyện chính là ở những chiếc lá này. Bạn sẽ dùng lá để thực hiện các tác vụ trồng rừng của As. Từ dọn dẹp rác trên suối, lọc rửa sạch nước suối cho đến trồng các bụi cây, trồng thảm cỏ, trồng sen trên suối. Các tác vụ này sẽ đòi hỏi số lượng lá lũy tiến cao dần. Trò chơi không giới hạn công việc của bạn theo giai đoạn. Nghĩa là bạn có thể ghép và nhận lá bao nhiêu tùy thích để rồi có thể đổi một lúc 2, 3 tác vụ cũng được. Điểm giới hạn ở đây là level của bạn chỉ tăng sau khi hoàn tất tác vụ vì đó là nơi tặng điểm kinh nghiệm. Tăng cấp sẽ có nhiều quà tặng và thường sẽ mở ra các tuyến item mới. Trải nghiệm game cho đến phần này thì hoàn toàn ổn. Nhưng khi đi sâu hơn nữa, tôi lại phát hiện ra một cơ số thứ khá khó chịu mà Long Live Valley cái cắm trong cơ chế chơi. Đầu tiên là giới hạn các tuyến item. Bạn sẽ có nhiều công trình khác nhau, mỗi cái sẽ cho ra 2 tuyến item. Trong đó, một tuyến là đồ phổ thông, cái còn lại là đồ hiếm có tỷ lệ ra ít hơn. Bạn sẽ bấm vào công trình và một món ngẫu nhiên sẽ rơi ra, thường là món cấp thấp nhất hoặc cấp 2. Tuy nhiên, chỉ có công trình đầu tiên là chiếc lều cắm trại là không giới hạn, các công trình sinh item khác đều có giới hạn số lần bấm. Nếu khai thác hết bạn phải chờ nó hồi phục trong khoảng 15 phút đến 1 tiếng. Điều này sẽ khiến bạn bị chững lại, nếu nhiệm vụ yêu cầu những thành quả từ các tuyến item bị giới hạn thời gian. Chưa hết, một số công trình có giới hạn số lần dùng, nghĩa là nếu dùng hết nó sẽ biến mất, và bạn phải chờ vận may để nó lại rơi ra ngẫu nhiên từ các loại dương thưởng. Bi kịch chính là lúc các nhiệm vụ toàn đòi những item từ tuyến đó, nhưng bạn thì không thể tìm ra công trình sinh ra nó. Cuối cùng các nhiệm vụ này bị tích lại, rồi đè hết số slot nhiệm vụ khiến bạn kẹt hẳn con đường làm nhiệm vụ. Lúc này bạn chỉ có thể dùng cách ghép item lên thật cao để lấy thưởng bonus lá, và bán chúng trực tiếp để đổi lấy lá. Cách này vô cùng chậm vì số lá bán item khá khiêm tốn. Long Live Valley cũng có cách hút tiền khá bạo khi bày ra nhiều tiện ích dụ bạn sử dụng tiền vàng tặng miễn phí. Chúng sẽ dùng để bỏ qua thời gian chờ của các công trình, hoặc phá bóng để lấy các quả bonus. Nếu qua thời gian chờ mà bạn không phá thì bóng quả sẽ biến mất. Quảng cáo cũng được giải ở một số nơi để bạn lấy quà, đổi tiền vàng nhưng khá giới hạn, cái chính vẫn là nạp tiền đổi tiền vàng.
Nhìn chung nếu đối mặt với các rào cản này, thì bạn vẫn có thể kiên nhẫn chơi tiếp ở tốc độ rất chậm, và bị hạn chế nhiều trải nghiệm. Game vẫn chưa đến nỗi ép bạn dừng chơi để nạp tiền hay xem quảng cáo, nhưng bạn phải dừng chơi mỗi khi hết đường binh. Phổ biến nhất là chờ các nhà cần dùng hồi lại trong khoảng 30 phút, 1 tiếng. Có thể nói Long Live Valley là một tựa game ghép item được thiết kế khá tốt với ý tưởng tốt đẹp là tuyên truyền bảo vệ rừng cả trong lẫn ngoài game. Nhưng để tăng doanh thu, thì nhà làm game đã dựng lên nhiều rào cản khiến trải nghiệm chơi khó khăn hơn, phải bị cách quãng để chờ đợi. Nếu bạn đủ tự tin về sự kiên nhẫn của mình thì vẫn có thể tải và chơi thử. Hoặc bạn tự tin rằng mình muốn nạp tiền để chơi vì dù sao thì nó cũng góp một phần để bảo vệ rừng, thì cũng có thể thử trải nghiệm kiểu VIP. Cũng không tệ lắm đâu.